Vì hôm qua vợ cả rời đi, nên John gần như mất kiểm soát. Anh trút toàn bộ cơn giận lên vợ bé. Tuy nhiên, vợ bé rõ ràng cũng không phải người dễ bị áp đảo. Dù John có nổi nóng thế nào, cô ta cũng không hề sợ. Bây giờ, vợ bé đã là người phụ nữ duy nhất trong nhà. Mục đích của cô dường như đã đạt được. Nhưng vợ cả lần này rời đi, không phải do vợ bé ép, mà là do chính John gây ra. Sự phản bội và che giấu của anh khiến vợ cả hoàn toàn thất vọng và cuối cùng quyết định rời đi. Xin chào mọi người, chào mừng mọi người quay lại với phần thuyết minh của mình. Chúng ta tiếp tục theo dõi câu chuyện. Hôm nay, John ngồi thu mình ở góc trước cửa, trông vô cùng chán nản. Tấm kính cửa trước mặt anh đã bị anh đập vỡ. Trong lúc tức giận, mảnh kính vỡ rơi khắp sàn. Tay anh cũng vì thế mà bị thương, máu rỉ ra từ vết cắt. Nhưng anh dường như không để tâm. Vợ bé đứng bên cạnh nhìn anh khó hiểu hỏi, tại sao anh lại đập vỡ cửa sổ? Bây giờ trông anh thật thảm hại. Giọng cô có chút mỉa mai. John ngẩng đầu lên, ánh mắt đầy sự tức giận. Anh lớn tiếng nói với vợ bé, cô đi đi, và đừng đến gần căn nhà này. Tôi không muốn nhìn thấy cô nữa. Anh muốn cô rời đi, để anh một mình yên tĩnh một lúc. Nhưng vợ bé không đi, mà lại bước đến gần anh. Cố khuyên anh vào nhà trước đi. Em sẽ chuẩn bị đồ ăn và trà nóng cho anh. Giọng cô dịu lại, như muốn làm dịu bầu không khí căng thẳng. Nhưng John không chấp nhận. Anh bực bội nói, cô mau đi đi, đừng làm phiền tôi nữa. Giọng anh đầy mệt mỏi và tức giận. Rõ ràng anh không muốn dính dáng đến cô. Thấy John như vậy, vợ bé đáp lại, em nấu ăn cho anh là vì quan tâm anh. Em sai chỗ nào? Vợ cả rời đi đâu phải do em ép, là do anh gây ra. Anh đừng đổ lỗi cho em. Giọng cô đầy tủi thân, như cảm thấy mình bị oan. Những lời đó khiến John càng tức giận. Hai người lại cãi nhau, không khí trở nên hỗn loạn, xảy ra xô xát. Nhưng vợ bé không dám phản kháng, vì cô đang mang thai. Đối diện với John, cô có phần yếu thế. John dường như chưa biết, vợ cả đã được cha anh đưa về căn nhà bên đó. Anh vẫn chìm trong suy nghĩ của mình. Vợ bé bắt đầu dọn dẹp và làm việc nhà, còn John vào nhà ngồi thẫn thờ. Anh chìm trong tự trách liên tục, nghĩ mình đã sai ở đâu. Anh cảm thấy bối rối và bất lực, không biết phải đối mặt với mọi chuyện thế nào. Vợ bé không tiếp tục tranh cãi. Cô quay vào bếp bắt đầu nấu ăn, vì hiện tại vợ cả không có ở đây. Việc bếp núc đều do cô đảm nhận. Cô trở thành người phụ nữ duy nhất trong nhà. Vợ bé nấu xong thức ăn, tôi cẩn thận bưng đến trước mặt John, mong anh ăn một chút. Nhưng John ngẩng đầu lên, ánh mắt lạnh lùng nói, tôi không đói, tôi sẽ không ăn đồ cô nấu đâu. Giọng anh đầy xa cách. Vợ bé nghe vậy rất tủi thân. Em quan tâm anh như vậy, mà anh còn đối xử với em như thế. Vợ bé không muốn nhìn thấy John nữa. Cô dẫn con trai nhỏ vào bếp, lặng lẽ ăn cơm. Không lâu sau, ông bố chồng của John đến. Ông nói cho John biết về tình hình của vợ cả. John nghe xong cảm thấy nhẹ nhõm hơn. Hóa ra vợ cả vẫn ở chỗ cha anh. Điều đó khiến John yên tâm phần nào. Anh cứ tưởng cô đã bỏ đi thật rồi. Bây giờ biết cô an toàn, trong lòng anh cũng bớt nặng nề. John kể chi tiết cho cha nghe mọi chuyện. Anh nói rằng đây không phải kết quả anh mong muốn, nhưng kết quả xét nghiệm cho thấy đứa bé đúng là con anh. Anh rất bất lực, nhưng cũng biết mình không thể bỏ mặc đứa bé trong bụng vợ bé. Anh thở dài nói, con cũng không còn cách nào khác. Con biết điều này làm vợ cả tổn thương, nhưng trẻ con thì không có tội. Con không thể bỏ mặc con của con được. Người cha nghe xong, ông cũng thông cảm cho John. Sau đây là thước phim về cuộc sống thường ngày của gia đình John ngay sau khi vợ cả rời đi.
Xin chào mọi người. Chào mừng mọi người quay lại với phần thuyết minh của mình. Chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi câu chuyện. John chỉ muốn khuyên vợ cả trở về, nhưng rõ ràng vợ cả vẫn còn rất tức giận. Cô không muốn để ý đến anh. Dù anh nhiều lần giải thích và xin lỗi, vợ cả chỉ lạnh lùng nhìn anh và không nói một lời. Trong ánh mắt cô đầy thất vọng. Vợ cả là người phụ nữ rất chăm chỉ. Dù đang ở nhà cha chồng, nhưng cô vẫn chủ động giúp đỡ công việc. John than thở với vợ cả rằng tối qua anh không ngủ được vì không có cô và con gái lớn bên cạnh. Anh không thể yên giấc, hy vọng có thể khiến cô mềm lòng. Nhưng vợ cả vẫn rất kiên quyết. Cô lạnh lùng nói, nếu anh thật sự yêu tôi, anh đã không phản bội tôi. Câu nói đó khiến John không biết đáp lại thế nào, vì sự thật đã quá rõ ràng. Vợ bé đang mang thai và đứa bé là con của John. Anh không thể phủ nhận. John thừa nhận mình đã sai. Anh mong vợ cả có thể tha thứ. Anh nhấn mạnh anh chỉ yêu vợ cả. Mối quan hệ với vợ bé chỉ là sai lầm nhất thời, nhưng đứa bé đúng là con anh. Nếu anh bỏ mặc, có thể sẽ phải đối mặt với rắc rối pháp lý, nên anh buộc phải chịu trách nhiệm. Nhưng trong lòng, anh vẫn mong vợ cả hiểu cho anh. Vợ cả bế con gái lớn vào nhà. Cô vẫn còn rất xúc động. Cô không cho John vào, thậm chí muốn anh rời đi. John đứng ngoài cửa nhìn vào. Anh hiểu rằng nếu tiếp tục tranh cãi thì mọi chuyện sẽ tệ hơn, nên đành tạm thời rời đi và hy vọng cha anh có thể nói chuyện với cô. Mong cô quay về bên mình. Sau khi John rời đi, ông bố chồng vào nhà. Ông ngồi đối diện vợ cả và nhẹ nhàng nói, đây là chuyện của hai con muốn ở đây bao lâu cũng được, nhưng con cũng biết John thật sự yêu con. Nó không yêu vợ bé. Họ là vợ chồng hợp pháp nên mới xảy ra chuyện. Vợ cả im lặng. Sau đó cô nói là nếu anh ấy yêu con thì đã không phản bội con. Trong mắt cô đầy thất vọng. Ông bố chồng tiếp tục khuyên, mọi chuyện xảy ra quá đột ngột, ai cũng có thể mắc sai lầm, mong con tha thứ cho nó. Ông hy vọng cô có thể buông bỏ oán giận. Nhưng dù được khuyên nhủ, vợ cả vẫn không thay đổi. Cô kiên quyết nói, con sẽ không quay về phía John. Giọng cô đầy dứt khoát. John trở về căn nhà nhỏ, ngồi buồn bã trong góc, trông vô cùng tiều tụy. Vợ bé thấy vậy, nhưng không an ủi. Cô tiếp tục khơi lại câu chuyện và đề nghị anh vào nhà nghỉ. Cô còn nói sẽ chuẩn bị đồ ăn, nhưng John không muốn nghe. Anh bảo cô đi chỗ khác. Từ khi vợ cả rời đi, vợ bé trở nên trầm lặng hơn, dường như đạt được điều mình muốn. Trông cô như chủ nhà. Có thể thấy cô luôn muốn vợ cả rời đi, nhưng lần này vợ cả ra đi không phải vì cô, mà là vì đứa con của cô. Sau đây là thước phim về cuộc sống của vợ cả với các con khi ở nhà bố chồng sẽ như thế nào. Mời các bạn cùng xem.